cái bài ca Thống Nhất ấy là có thể nói là những cái năm mà mình hát, ví dụ ngày 11 show ấy, thì 11 lần hát bài đó. 11 lần cứ đi xe máy loanh quanh Hà Nội và hát 11 lần bài đó. Và mỗi một lần hát thì đều khán giả đều thích lắm. Và rất nhiều năm được hát bài hát đó trên rất nhiều sân khấu lớn nhỏ. Biển trời bao la đẹp như gấm hoa, nước mây muôn màu, những con tàu ra Bắc vào Nam, biển trời quê ta rộn vang tiếng ca, Bắc Nam một nhà, vui một nhà, vang tiếng hò khoan.